Xin chào mừng tất cả các khán giả của Vietcetera đang đến với podcast Have a Sip, trong tiếng Việt gọi là Uống gì không. Uống gì không thì là một cái cuộc chuyện trò mà thì mình chọn những người viết ở những lĩnh vực khác nhau. Thỉnh thoảng chúng ta có một rapper cũng là một người viết rap. Hôm nay thì cuối cùng cũng đã được gặp một người viết cũng đúng nghĩa ấy nhỉ, là nghĩa đen là viết viết kịch bản phim. Xin chào mừng biên kịch Trần Khánh Hoàng đến với Have a Sip. Xin chào chị Thơ Minh. Have a Sip thì đầu tiên là mời, bao giờ cũng mời nước. Chúng tôi luôn mời nước và không biết tại sao có, tất nhiên là sẽ có những ngoại lệ, nhưng mà thường những người viết thì họ sẽ chọn uống cà phê. Hoàng thì cũng không phải ngoại lệ, bởi vì uống cà phê chọn kiểu không có sữa. Đúng không? Vấn đề của em là em không tiêu hóa được sữa thôi chứ. Thế à? Tức là bị dị ứng hay gì? Dạ, em không tiêu hóa được lactose. Nên là tất cả những cái sản phẩm về sữa là uống vô là người nó không nạp được. Thì mình kiểu chơi thuyết âm mưu, tức là kiểu ui, người viết kiểu thức đêm đúng không? Cần cà phê kiểu nặng, không được thêm cái này cái kia. Ok. Dạ, nhưng mà em bù lại số lượng, tức là bình thường một ngày thì em uống khoảng 1 lít cà phê cold brew em tự pha. Chưa kể đi uống ở ngoài, tức là một ngày quota là một bình em tự pha là 1 lít. Em uống như nước bình thường luôn đấy. Nhưng tại sao lại phải vì uống nhiều và tiết kiệm tiền nên phải tự pha hay tự làm ở nhà, hay là đấy là một cái thú? Dạ, cold brew thì pha ở nhà thì rất vui. Vui như thế nào? Thì mình chỉ thấy rất chậm thôi. Nhưng mà tức là mỗi buổi tối trước khi em đi ngủ thì em sẽ xay cà phê. Nhưng mà cold brew thì nó phải xay cái độ mịn của nó khác. Nó sẽ sần sùi hơn những cái loại cà phê khác. Rồi xay xong rồi thì buổi tối mình được hít hà mùi cà phê, rồi sau đó mình để vô mình nấu. Mình nấu khoảng 12 tiếng thì tới sáng hôm sau mình dậy. Mà là bạn ngủ 12 tiếng? Dạ, thì mình sẽ được uống. Không, bạn ngủ 12 tiếng? Dạ. Không thì ủ 12 tiếng. Dạ. Thì buổi tối giống như là em sẽ xay rồi sau đó em làm cái gì đó thì cứ đảm bảo là 12 tiếng thì sẽ có. Dạ. Giống như 10 giờ tối thì 10 giờ sáng em thức dậy là nó sẽ có 1 lít. Dạ. Thì mình thấy cold brew cũng là một cái thứ uống mới đúng không? Mới, cảm giác mới du nhập về Việt Nam. Từ lúc mà chúng ta nhắc đến chữ kiểu specialty coffee, bắt đầu quan tâm đến việc hạt chúng ta đến từ đâu, Đà Lạt, thậm chí là anh nông dân nào, thì mới có cold brew. Và theo thì mình hỏi mấy cái người mà làm cà phê chuyên nghiệp thì họ hay nói là cold brew là một cái thứ uống mà nó không kịp sản xuất với cái nhu cầu của người dùng, đơn giản nó phải ủ rất là lâu. Nhưng có một cái duyên nào mà phải uống cái chuyện ủ cà phê 12 tiếng đấy không? Thật ra là em thấy nó đơn giản thôi. Đối với quán thì nó rất là phức tạp, tại vì quán thì họ bán nhiều đó, cho nên cái thời gian ủ nó lâu. Còn đối với mình thì chỉ cần buổi tối làm ngủ một giấc, sáng hôm sau có uống. Và nó không cần phải pha máy, nó không cần phải nói chung là máy móc này nọ em không có cần. Em chỉ cần một cái bình pha cold brew và một cái tủ lạnh thôi là em đã có 1 lít cà phê mỗi ngày em uống rồi. Thì mình cũng là người, mặc dù mình uống cà phê máy rất nhiều, nhưng mà nếu mà tự làm thì mình rất là ưa chuộng những cái kiểu làm tay thủ công. Nhưng mà nếu giả sử coi cái đồ uống đấy nó nói rất nhiều về bạn á, thì bạn có phải là tiếp người cũng phải ủ mọi thứ 12 tiếng không? Thứ nhất là cà phê thì mỗi cái loại nó sẽ có cái cầu kỳ riêng. Còn thật ra đối với em, cái góc nhìn của em đối với cold brew là sự lười biếng. Tại vì em không cần máy móc, nó rất là lười biếng và nó cũng rất là thực dụng. Em không cần máy móc, em chỉ cần một cái bình, buổi tối em quay tí xíu, em để vô trong cái bình rồi em đi ngủ, sáng hôm sau em có cà phê em uống. Sự lười biếng. Sự lười biếng là một từ rất là khôn ngoan. Bởi vì não mình thực ra khi mà mình làm một cái gì đấy thì mình luôn cố gắng, nó luôn ngăn mọi công việc mình làm một cách giản tiện nhất để nó lười. Hoàng thì mình biết trong một cái khóa học, trước đó là mình gặp nhau rất là tình cờ. Thì mình lần đầu tiên gặp Khánh Hoàng, lúc đó thì mình vẫn nhớ luôn là cái phim Em Chưa 18 mà Hoàng viết á, lúc đấy nó vẫn còn đang rất là hot, đúng không? Cái đấy nó hot bao nhiêu lâu? Bao nhiêu bạn đi dạo quanh thành phố hoặc là trong ngành chẳng hạn thì
người ta sẽ nói trong bao nhiêu lâu người ta cứ nói rằng đây là biên kịch của Em Chưa 18? Thật ra tới bây giờ vẫn nói. Ok. Em không biết đó là một cái phúc phận hay là một cái lời nguyền nữa. Nhưng mà tới bây giờ thì tất cả mọi người vẫn nói đây là biên kịch Em Chưa 18, mặc dù cái phim đó nó đã tới đây là 5 năm rồi. Dạ. Thì hình như là có vẻ là mình chưa có một cái sản phẩm nào đó nổi trội hơn Em Chưa 18 hay sao mà mọi người khi mà nhắc tới mình thì vẫn là em biên kịch Em Chưa 18. Thậm chí hồi đầu năm khi mà em đi cách ly đấy, em viết một rồi có viết một bài cách ly thì giật tích cũng là biên kịch Em Chưa 18. Dạ. Kiểu như nó bám mình hơi lâu. Nhưng đấy là người ngoài, còn bản thân bạn thì sao? Bạn nó có ám bạn không? Dạ không, thật ra thì đối với em là khi mà em viết xong cái phim Vu Quy Đại Náo là em đã cảm thấy em vượt qua Em Chưa 18 rồi. Tại vì Vu Quy Đại Náo nó cũng là một phim về yếu tố tình cảm hài, nó có yếu tố chút xíu adventure, phiêu lưu hay là thế nên có xem phim đấy. Và có chút xíu bạn bè trong đó. Nhưng mà thật sự đối với em là Vu Quy Đại Náo là một cái kịch bản rất khó. Em còn nhớ hoài là anh Đức Thịnh khi mà anh coi phim về thì anh nói là chưa bao giờ anh coi một cái phim có cái hệ thống nhân vật mà nó đồ sộ như vậy. Tại vì ở trong đó là có 4 nhân vật chính, rồi mỗi nhân vật chính thì lại có người thân của nhân vật chính, và nhiệm vụ của em là phải triển khai và tất cả số phận cho 20 mấy nhân vật đó, và tất cả họ đều có những cái kết viên mãn ở cuối. Thì nó là một cái hành trình mà mình sắp xếp rất là nhiều cái tuyến truyện. Thông thường là chỉ có tuyến A với tuyến B thôi, nhưng mà cái này chắc phải có C, D, F, G, H luôn. Thì kiểm soát một cái số lượng nhân vật lớn như vậy mà điều chỉnh được cái thời lượng của họ, cái sự tham gia của họ vô cái câu chuyện, và tất cả cái sự trưởng thành của họ nó đều phục vụ cho cái mục đích cuối cùng là sự thăng hoa của tình yêu và hôn nhân. Thì đó là một cái thách thức, và em thấy khi mà em vượt qua được cái thách thức của Vu Quy Đại Náo thì em đã trưởng thành hơn so với Em Chưa 18 rồi. Em qua 18 rồi đấy, đúng không? Dạ, qua 18 rồi. Thì mình có xem phim đấy. Mình không có dám chắc là mình xem rất là nhiều phim Việt, nhưng đấy là một phim mà thì mình xem và đúng là mình vẫn nhớ cái cảm giác của mình là đúng nghĩa là khi mình nhìn một cái kịch bản hay á, bản thân mình cũng là người viết, mặc dù mình chưa bao giờ viết kịch bằng phim, nhưng mà mình thấy cái người viết giỏi là người có khả năng kéo, tạo ra một cái lực kéo người khác đi mà không để cho người ta kịp suy nghĩ là tôi đang bị điều khiển hay là tôi đang, hoặc là tệ nhất là cảm thấy chán giữa chừng đang bị kéo đi. Thì phim đấy là một cái phim có cái lực kéo rất là hấp dẫn, thế mình cũng bị kéo về phía trước. Nhưng mà nhân tiện bạn đang nói đến ABC, D, F, G về cấu trúc, thì mình thấy trong cái workshop mà Hoàng dạy thì có vài cái quảng cáo hấp dẫn. Bây giờ quảng cáo nên là mình sẽ nhảy luôn vào cái phần này, mặc dù trong mấy câu hỏi của mình để nó ở phía sau. 3 cốt truyện hài cân mọi câu chuyện. Cười, đúng không? Tức là 3 cái chuyện gì mà kể ra lúc nào cũng cười, đúng không? Nào bây giờ bạn kể đi xem nào, xem thầy Vinh có cười không nào? No. Trên thực tế là gì? Mọi người đều nghĩ là cái workshop của em nó về phim hài và phim tình cảm thì nó sẽ phải rất là vui, nhưng mà thực tế nó không vui. Thực tế là mọi người đi đến học và mọi người bị challenge rất là nhiều, mọi người rất là căng thẳng, tại vì nó là lý thuyết. Và khi mà hài mà chúng ta càng nói về lý thuyết thì tất cả mọi người đều sẽ có cùng một cái cảm giác là ôi, trước đây mình không biết gì về hài cả, chết rồi làm sao mình ứng dụng được đây. Rồi kiểu là ô, mình không có khiếu, rồi khi mà mình có một cái công cụ thì tự nhiên là mình bị loay hoay. Kiểu mà điếc không sợ súng hồi xưa thì muốn làm gì cũng được, nhưng mà khi đã có công cụ rồi thì bắt đầu loay hoay, bắt đầu phải có sự tính toán ở trong đó, thì nó sẽ phải mất cho các bạn một cái khoảng thời gian để mà các bạn adapt được cái chuyện đó. Và khi mà mình master được cái công cụ đó thì mình mới làm nó một cách thoải mái nhất. Thì em có cái sự phân biệt rất là rõ ràng trong cái việc là funny và comedy. Tại vì cái gì gọi là vui vẻ thì nó rất là tùy hứng mỗi người sẽ cảm thấy nó vui ở một cái chỗ khác nhau. Và chúng ta không thể nói được là cái tại sao chúng ta vui, nhưng hài hước thì nó có công cụ của nó, cho nên là thật ra mấy cái buổi đó thì rất căng thẳng. Ok, thế được rồi. Thế mình sẽ bỏ cái câu hỏi đấy là bây giờ bạn hãy kể ra xem thì mình có cười hay không. Nhưng mà nếu mà có 3 cái cốt truyện mà bạn có thể chia sẻ không? Tức là nếu mà thì mình tò mò, tại vì khi mình đọc
cái phần cái lời đó thì mình thấy hấp dẫn ngay lập tức. Ngoài cái việc là mình không hẳn là mình quan tâm đến chuyện hài hước, nhưng có mỗi lần mà cứ đếm số 1, 2, 3 thì nó đều hấp dẫn. Thì cái cốt truyện nào mà người ta thường hay dùng? Cái cốt truyện mà thường hay dùng nhất là Fish out of water, là cá ra khỏi nước. Một cái nhân vật bị rơi vào một cái tình huống tréo ngoe. Thật ra thì Fish out of water nó có thể là cái cốt truyện duy nhất cho tất cả những cái kịch bản phim. Tại vì thể loại nào đi chăng nữa thì nhân vật ban đầu cũng có một cái thế giới cũ, và anh ấy bị gặp một cái exciting incident để mà anh ấy bị lôi ra một cái thế giới mới. Nhưng mà riêng trong phim hài thì nó là khai thác rất là nhiều về cái đó. Ví dụ như là điểm lại tất cả những cái phim rom-com thành công thì chúng ta thấy ví dụ như Tèo Em, là anh Tý, anh bị cột vô với anh Tèo trên một cái xe. Ví dụ như Để Mai Tính là anh Dustin, một cái anh chàng phục vụ khách sạn bị dính vô vào một cái cô ngôi sao. Ví dụ như Notting Hill nó cũng y chang như vậy. Hay là Em Chưa 18 là một cái anh chàng ở thế giới Playboy bị kéo vô trong cái thế giới học đường của một cái con nhỏ rất là ma mảnh. Thì cái cốt truyện đó là cái cốt truyện mà gọi là thú vị nhất và được khai thác nhiều nhất ở trong cái thể loại phim hài. Dĩ nhiên thì nó còn những cái thể loại khác, ví dụ như là một cái hội nhóm điên khùng. Hội nhóm điên khùng thì chúng ta thấy những cái phim như là Hangover, như là Rob Night chẳng hạn, một cái nhóm bạn mà mỗi người là một cái cá tính. Thì hội nhóm điên khùng đó, nếu mà chúng ta triển khai dài ra, không cho các nhân vật nó trưởng thành nhiều quá, thì chúng ta sẽ có sitcom. Là khi mà mỗi người một cá tính và bây giờ chúng ta ném vô cho họ một cái tình huống đặc biệt, thì cái cách mà mỗi người phản ứng với lại cái tình huống đặc biệt đó thì nó sẽ nó tự động nó tạo ra những cái tình huống hài. Cả một bầy cá ra khỏi. Còn nữa không? Hay để dành để khi nào vào lớp thì dạy ok không sao. Thì chủ đạo thì nó có hai cái kiểu đó. Một là một nhân vật rơi vào một tình huống, còn hai là một cái nhóm nhân vật. Thế bây giờ lại chuyển sang một cái, tại vì Hoàng có một đặc điểm là không chỉ dạy về rom-com, dạy cả về horror, phim horror trong tiếng Việt là kinh dị à? Kinh dị. Có một cái quảng cáo cũng rất hấp dẫn tên là làm sao để dọa chết khiếp. Tại vì dọa bình thường mà dọa chết khiếp thì là như nào? Dọa ngoài việc bất thình lình ra thì mình chỉ đoán. Nó có phim horror thì thường là nó sẽ chia ra 3 cái layer cảm xúc khác nhau. Một cái layer là mình cảm thấy lo lắng, ví dụ như là bước vô trong một cái nhà mình cảm thấy hình như có gì đó sai nhưng mà dĩ nhiên sau đó là không có gì xảy ra. Một cái layer là sợ hãi, tức là có cái gì đã xảy ra rồi. Và một cái layer nữa là sợ chết khiếp. Thì thường cái sợ chết khiếp nó không đến từ cái nỗi sợ xảy ra cho chính mình, mà sợ chết khiếp nó đến từ sự bất lực của mình khi chứng kiến những cái người yêu thương của mình bị rơi vào trong nguy hiểm mà mình không làm gì được. Thì thông thường là nó sẽ qua 3 cái layer đó. Ví dụ như là một cái gia đình chuyển vô trong một cái căn nhà đi, thì vừa vô là sẽ có cái sự nơm nớp lo âu gì đó. Hình như cái căn nhà này có cái gì đó sai. Sau đó thì nỗi sợ nó hữu hình hơn là level thứ 2, khi mà từng thành viên trong gia đình này bị dọa, bị hù, bị tấn công. Tới nỗi sợ thứ 3 là khi mà người mẹ hiểu được ra vấn đề rằng cái con ma này nó muốn bắt đứa con của mình, mà bây giờ mình bị nhốt ở trong cái căn hầm đi, và đứa con của mình thì đang bị con ma đó nó hiến tế. Cái sự bất lực khi mà không làm gì được cho đứa con của mình, thì đó là nỗi sợ chết khiếp. Thì nó có thường là nó sẽ phát triển theo 3 layer đó. Thì mình thấy người đằng sau Hoàng cũng gật đầu liên lịa luôn. Hoàng có phải là người hút thuốc không? Em có. Có bật lửa ở đây không? Em không. Mình lại phải tìm. Nào đến trận chết khiếp chưa để nghĩ là dọa này thường mới được. Tại vì hôm nay sinh nhật của Hoàng cho nên là có chuẩn bị. Chúc mừng sinh nhật. Cảm ơn chị. Năm nay em có 2 bộ phim chuẩn bị ra rạp. Đó là Võ Sinh Đại Chiến và Em Là Của Em. Coi như là 2 phim mở màn cho 2021. Thì hy vọng là 2 bộ phim đó nó sẽ thành công và nó tạo một cái lực đẩy tốt cho phim Việt năm nay.
Lần đầu tiên thấy có người chúc mà nói to luôn. Dạ, không sao. Ok, cảm ơn Hoàng hôm nay vì là lúc mà Thùy Minh có mời thì Hoàng có nói là ôi sinh nhật em mà cũng đã chịu khó dành thời gian đến đây. Dạ. Đấy, thì cảm ơn Hoàng. Cảm ơn những chia sẻ của bạn luôn. Đúng là một cái người thì mình nghĩ là người làm nghề quan trọng ở chỗ là không chỉ làm cái nghề mình giỏi mà có cái khả năng truyền đạt. Yeah. Có một cái lý do đặc biệt trong cái việc là bạn quyết định mở những cái workshop và bạn truyền đạt lại những cái kinh nghiệm của mình hay không? Yeah. Thật ra nói thẳng ra đó là em gỡ vốn. Tức là sao? Tại vì em mua sách nó rất là tốn tiền, em đăng ký những cái khóa học online ở nước ngoài nó rất là tốn tiền. Gỡ vốn lại. Tưởng là có một động lực sâu xa. Tức là đó, để mà tìm hiểu một cái thể loại nào đó thì em tốn đâu đó khoảng 4 tháng. Đọc đâu đó khoảng 4-5 cuốn sách và tham gia 2-3 khóa học. Rồi thì nó quá nhiều đi cho nên mình phải ngồi mình tổng hợp lại. Và em nghĩ là ok, khi mà mình tổng hợp lại xong rồi thì nếu mà mình có thể trình bày được nó một cách lưu loát thì đó cũng là một cái cách để mà mình làm chủ được những cái công cụ này. Thì cái khóa học nó vừa là để giúp em ôn bài mà nó vừa giúp em là ok gỡ vốn lại, gỡ vốn để mà đầu tư tiếp. Dạ. Có gỡ được không? Dạ, cũng tương đối. Lớp thì không nhiều, bình thường lớp thì khoảng 5-8 bạn thôi. Dạ. Thì thôi kệ, có cũng tốt. Gọi là tái đầu tư để mà học những cái khóa khác. Dạ. Rất là nhiều người nói về câu chuyện cái giới biên kịch của, tức là phim bây giờ ra rạp mà thì mình thấy thống kê khoảng năm 2018 là khoảng 40 phim Việt, có đúng chưa? Năm nay thì có thể là thấp hơn đúng không? Năm nay thấp hơn. Khoảng 40 phim nhưng mà chỉ có 25% là phim người nội địa viết, còn đâu là remake hay là adapt một số các cái kịch bản phim khác. Em không. Thì đây là cái thống kê năm 2018 của Tuổi Trẻ hay là Thanh Niên. Phải không ta? Tại vì thật ra em thấy là cái số lượng phim remake nó ít hơn. Tức là người viết nội địa nhiều hơn đúng không? Dạ. Hiện nay là có thể là tại vì một số cái nhìn nhận về remake nó hơi khắt khe. Lý do là tại vì những phim remake thực sự là những cái phim mà được đầu tư lớn, được quảng bá rộng rãi. Nhưng mà trên thực tế thì nếu mà mình kể ra thì số lượng phim remake không nhiều. Ví dụ như em có thể kể được nè, Tiệc Trăng Máu, Em Là Bà Nội Của Anh, rồi 100 Ngày Bên Em, rồi phim của anh Văn Công Viễn, Yêu Em Bất Chấp. Rồi sau đó là Song Song, là Bằng Chứng Vô Hình. Cũng ít lắm. Thuộc hết tất các phim à? Thì nói đâu đó nếu mà em kể thì nó sẽ tầm đâu đó khoảng 15 phim đã gọi là total đó. 15 phim trong vòng 5 năm qua. Nếu mà tính từ cái cột mốc phim đầu tiên là Em Là Bà Nội. Trong khi đó mỗi năm mình có 30 mấy 40 phim thì mình nhân lên là nó chỉ có 15 trên tổng số là khoảng 100 mấy. Thì tỷ lệ của nó 10% là remake. Và trong cái 10% đó thực ra tỷ lệ thắng nó chỉ có một nửa thôi. Còn lại cũng có rất là nhiều phim remake thua. Như vậy thì chúng ta không thể nào chúng ta nói là remake đang thống trị được. Đang thống trị không. Thì mình chỉ đang nghĩ là nó có nhiều giai đoạn. Remake là cái lúc mà mình đã thấy cái phim của họ thành hình rồi và mình làm lại. Nhưng thì mình cũng thấy có những cái giai đoạn kịch bản mà chúng ta mua một cái kho kịch bản của những cái nước láng giềng, những cái nước mà văn hóa gần với mình để mình làm chẳng hạn. Thực ra đây là cái con số mà mình chỉ thấy là mình sẽ kiểm tra lại xem là báo Tuổi Trẻ hay Thanh Niên có đưa cái thông tin này. Cái năm 2019 đối với em là cái năm thăng hoa của điện ảnh Việt Nam và đặc biệt là biên kịch Việt Nam. Tại vì tất cả những cái phim mà thắng từ đầu năm tới cuối năm thì ngoài Anh Trai Yêu Quái là phim duy nhất remake, còn lại 10 mấy cái phim còn lại có doanh thu tốt thì đều là phim nội địa hết, là đều là kịch bản original hết. Các bạn có vẻ rất là tích cực chứ. Thì mình khi mà search chữ biên kịch Việt Nam thì các báo chí đều cho thấy, đều vạch ra mấy cái điểm yếu của ngành biên kịch. Thứ nhất là cái việc đào tạo. Nên là cái đào tạo chúng ta từ trước nay chúng ta mọi người cũng biết là phim hồi xưa là phim thuộc luôn quỹ nhà nước đúng không? Và thường là phục vụ những cái mục đích tuyên truyền từ hồi xa xưa là như vậy. Chúng ta vẫn có những phim rất hay nhưng mà chúng ta không thể phủ nhận đấy là một cái mục đích. Và sau đó thì chuyển hóa dần sang cái giai đoạn mà bắt đầu phim Việt ra rạp và dưới những cái hãng phim tư nhân thì mọi người luôn nói rằng là cái đào tạo nó không đáp ứng được cái chất lượng mà những cái nhà sản xuất đòi hỏi. Thì cái điều này đúng hay sai?
thì rõ ràng là đúng mà chị. Tại vì bây giờ mình thẳng thắn ra luôn là mình không có những cái cơ sở đào tạo biên kịch chuyên nghiệp. Hiện nay là ngay cả trường sân khấu điện ảnh Sài Gòn cũng không có khoa biên kịch luôn. Chỉ có một cái gọi là nếu mà chính quy thì chỉ học trường sân khấu điện ảnh Hà Nội thôi mới có khoa biên kịch. Rồi còn hiện nay thì cũng có một số trường đại học họ có khoa văn học thì họ đang triển khai cái khoa biên kịch của họ. Ví dụ như bên Đại học Hoa Sen cũng có, hay là vừa rồi thì em có dạy ở bên trường Khoa học Xã hội và Nhân văn. Nhưng mà dĩ nhiên là khi mà mới như vậy thì cái nguồn lực để đào tạo của mình nó cũng hiếm về thầy cô. Và cái điều quan trọng nhất là cái người học về phân tích phê bình kịch bản và đi dạy nó khác với lại cái người mà đang làm nghề và đi dạy. Đúng. Thì một cái phần nữa là những cái người mà thực chiến hiện nay thì họ không có thời gian để mà họ đi dạy. Dạ. Tại vì ví dụ như là trước đây thì có Trịnh Đình Lê Minh hay là Chung Chí Công thì họ vẫn có đi dạy, nhưng mà dạo sau này là Công với Minh cũng bắt đầu làm phim, cũng quá bận rộn luôn, cho nên cái khoảng thời gian mà họ dành cho cái việc dạy học nó cũng ít đi. Em thì cũng may mắn em có cái khoảng thời gian rảnh thì em mới đi dạy, chứ còn nếu mà trong cái giai đoạn mà mình đang chạy deadline hay có phim thì mình cũng không thể nào mình đi dạy được. Cho nên là nó thiếu một cái nguồn nhân lực về đào tạo, mình không có cơ sở, mình không có ngành về, quan trọng nhất là cái đội ngũ để mà đi dạy cho các bạn những cái kiến thức thực chiến, những cái gì mà đang cập nhật, đang được vận hành ở trong cái môi trường làm việc hiện nay thì nó cũng thiếu những cái nhân lực đó. Nhưng mà nhìn vào sự nghiệp của Hoàng thì các bạn trẻ có dễ nói rằng tôi chẳng cần đi học không? Để trở thành người viết kịch bản, có cái kịch bản cực kỳ thắng. Cái khởi đầu thì mình có thể nói là như vậy. Tại vì em cũng là một người tay ngang. Nhưng mà cái quá trình tự học nó là đương nhiên. Và vấn đề nữa là em chưa nhìn nhận em là em có một cái sự nghiệp. Tại vì đối với em thì em vẫn là một cái người đang đi học thôi. Đó, bằng chứng cụ thể là đó, mỗi năm em đều phải dành rất là nhiều thời gian đó, em mua sách, em mua những cái khóa học để mà em tự nâng cấp bản thân em. Thì quan trọng là có thể là mình cái đường vô ngành hiện nay nó đang dễ, nhưng mà còn trụ được với nó để đi dạy với nó hay không thì rõ ràng là vẫn phải học thôi. Nhưng mà Hoàng cứ hơi khiêm tốn bảo là không có sự nghiệp. Nhìn cái cánh tay, cái cánh tay này là xăm các gì gọi là typo, những cái phim đã viết đúng không? Có ưu ái chỗ nào đẹp thì cho phim thắng không hay là? Dạ không, tất cả những cái hình này là đều trước khi phim ra mắt. Khi mà nhà sản xuất họ chốt cái logo đó, họ ra cái poster là em lấy em xăm liền. Và thông thường là luôn luôn là trước khi phim ra mắt. Chứ không có kiểu để con số nó chi phối rồi được. Thêm doanh thu bao nhiêu tỷ nữa cho trở lại cái. Dạ, mấy đứa khi nó buồn tội. Bây giờ quay về một cái thì mình cũng hôm nay chúng ta cũng nói chuyện đến giữa chương trình thì mình mới hỏi cái câu hỏi này. Thì rất hay hỏi khách mời đến với Have a Sip. Nhưng hôm nay cũng là một câu hỏi nó khác hơn bình thường. Bối cảnh thì vẫn y chang. Nếu bạn lên một hoang đảo và không biết ngày về, thì bạn sẽ mang theo kịch bản phim gì? Kịch bản của em hay là một tùy bạn? Dạ. Ôi. Nếu mà lên hoang đảo mà không biết ngày về, mang theo một cái kịch bản phim thì em nghĩ em sẽ mang theo kịch bản của Fight Club của David Fincher. Tại sao? Tại vì Fight Club là cái phim mà em coi lâu nhất. Nó mất của em tới 7 lần coi em mới coi xong cái phim đó. Thì em nghĩ là cái kịch bản đó nó cũng sẽ lấy của em rất là nhiều thời gian như vậy. Tại vì Fight Club nó là một cái phim có cấu trúc rất đặc biệt. Tất cả mọi người yêu điện ảnh đều biết nó có một cái twist rất là ghê gớm. Nhưng mà cái đường dẫn của nó vô thật sự là nó làm cho mình cảm thấy rất là vừa nó lưỡng cực luôn. Nó vừa thú vị nhưng mà vừa mệt mỏi. Phim của David Fincher, cái phim duy nhất mà em có thể coi từ đầu tới cuối là Gone Girl, tại vì em coi ở trong rạp. Còn lại những cái phim như là đó Seven, như là Social Network hay là như là Fight Club là nó luôn luôn làm cho em bị mệt ở đâu đó giữa hành trình. Kiểu như là tại vì mình có quá nhiều thông tin để mình phải xử lý, cho nên là mình chưa chạy tiếp được, cho nên là mấy bữa sau rồi em coi lại khúc rồi em lại coi tiếp. Và riêng Fight Club là mất 7 lần em mới coi xong. Nên là định chôn vùi cuộc đời hoang đảo của mình bằng Fight Club. Ok.
bạn nhắc hoặc là thậm chí bạn dạy những cái phim nó rất là, thì mình không biết là những cái phim mà bạn đã viết á, nó thường xuất phát như nào, và nó có rất là gần với con người của bạn không? Gần là đương nhiên gần rồi đó. Em đang bị mọi người nói là cái thằng đó nó tự luyến quá, phim nào nó cũng cho nhân vật chính Tên Hoàng. tên Hoàng. Rồi thậm chí là ở trong phim còn thông thêm những cái câu, ví dụ như trong Vui Đại Náo đi, là anh ấy có tài năng, tài lẻ và còn có tài sản nữa. Theo kiểu đời người ai chả có ước mơ. Nhưng mà thật sự mà nói thì tất cả những cái sản phẩm của em nó đều có một cái gốc chung, đó là những cái mối quan hệ về gia đình. Em có một cái khao khát là em luôn luôn muốn có một cái cầu nối giữa thế hệ đi trước và thế hệ đi sau. Cho nên là dù là những cái bộ phim của em nó thuộc cái câu chuyện gì, nó thuộc đề tài nào, nó thuộc thể loại nào đi chăng nữa, thì nó sẽ luôn luôn có những cái góc mà hiểu lầm hoặc là mất kết nối giữa con cái và cha mẹ, và cuối phim mình sẽ tìm cách mình hàn gắn cái điều đó. Thì đó đối với em là một cái điều rất là quan trọng. Và hai cái bộ phim sắp tới nó cũng như vậy luôn. Nó là một cái đường dây xuyên suốt trong tất cả những cái kịch bản mà em từng biết. Thì đương nhiên nó sẽ làm cho tụi mình phải hỏi là cái mối quan hệ của bạn với gia đình và cái kết nối thế nào? Ba mẹ em, tức là gia đình em theo cái kiểu rất là thương nhau, nhưng mà không thể nói chuyện với nhau được. Em rất là khó để mà em chia sẻ với bố mẹ và ngược lại. Cho nên là nhiều lúc là mình, khi mà bố mẹ hỏi thì mình lúc nào mình cũng nói ổn. Mình chỉ nói ngắn gọn thôi, mình chỉ nói ổn thôi đó. Thì thật ra cái bộ phim mà Em Chưa 18 nó là cái bộ phim rõ ràng nhất khi mà em thể hiện ra một cái mong muốn là con cái luôn muốn làm bạn với bố mẹ. Nếu mà có một cái kênh giao tiếp nào đó mà bố mẹ với con cái có thể trò chuyện với nhau theo bạn bè, như cái cách mà chú Tín nói chuyện với Kiều Minh Tuấn, hay là anh Quang Minh là nói chuyện với KD, thì những cái đứa trẻ nó lớn lên nó sẽ có một cái hành trang rất là tuyệt vời. Và ngược lại, người lớn cũng sẽ cảm thấy thoải mái hơn với cuộc sống của mình. Niềm tin nó đến từ cái sự chia sẻ. Tại vì bây giờ kêu mà quản con, kêu mà kiểm soát con thì không thể nào làm được. Chỉ có thể mở lòng và chia sẻ với nó thì mình mới có được cái niềm tin đó thôi. Thì phim của em nó luôn luôn như vậy. Ngay cả cái phim mà hardcore nhất là Thiên Linh Cái thì nó cũng là cái việc mà một ông bố luôn luôn nghĩ đứa con tật nguyền của mình nó là một cái thứ của nợ, muốn tống đi cho xong chuyện đó. Nhưng mà cuối cùng cái người bố đó vì đứa con của mình thì lại đứng lên chống lại cái ác. Cái đứa con đó, khi mà đường cùng nó không có chỗ dựa nào thì nó vẫn phải chạy về với bố, mặc dù nó không biết là bố có thể làm gì được cho mình hay không đó. Nhưng mà cái sự kết nối đó là một cái điều rất là tuyệt vời. Và ở trong cái bản dựng đầy đủ á, thì khúc cuối cùng là bố của Sỏi cùng với Sỏi đi lên Sài Gòn, và bố của Sỏi nhìn cái thai trong bụng của Sỏi và hỏi rằng là con đã đặt tên cho nó chưa. Thì đối với em đó là một cái tương lai nó mở ra. Sỏi cần một cái người thân. Sỏi là một cái cô gái mà không tồn tại trong mắt của mọi người, thì tới cuối cùng cô cũng đã có người thân, cũng đã có một cái nơi để mình thuộc về, và chắc chắn cô sẽ có một cái cuộc sống hạnh phúc sau đó. Thì đó luôn là cái đường dây xuyên suốt của em trong tất cả kịch bản. Thì mình luôn thích cái việc viết nó cho mình một cái công cụ để mình miêu tả cái gì nó gần với mình. Mình hay thích nhìn cái điều đấy. Nhưng mà gia đình bạn là chắc chắn là đi xem phim của bạn chứ à? Dạ đúng có rồi. Nói gì không? Ba mẹ em thì là kiểu người rất là thực tế. Và từ xưa tới giờ chỉ coi hai thể loại phim thôi, một là hành động, hai là trinh thám thriller. Ba mẹ em không coi phim tình cảm, ba mẹ em không coi phim fantasy, không coi vậy. Cho nên là khi mà coi mấy phim tình cảm rồi mà viết mấy cái phim lăng nhăng nói với mình thì nói như vậy, nhưng mà dĩ nhiên là sau lưng mình thì cũng đi khoe với mọi người. Nhưng mà kể cả cái nghề viết này cái phản ứng của bố mẹ bạn khi lúc viết bạn
chọn nghề này như nào? Bố mẹ em luôn luôn hoang mang về em. Em là cái đứa mà bố mẹ luôn luôn không hiểu là tại sao mình lại tạo ra một cái sinh vật như vậy. Tại vì em là người luôn thay đổi. Có thể là tại vì cung nhân mã cho nên em rất ham vui, em rất là thay đổi. Và sau này thì em nhận thấy là thật ra là mình có một cái khả năng là nếu mình thật sự muốn một cái gì đó là mình sẽ làm được, mặc dù mình không có một cái nền tảng gì về nó cả. Thì đó giống như là bố mẹ em định hướng rất đơn giản thôi, là con mình nó sẽ nối nghiệp của bố mẹ là nó đi dạy, và sau đó thì nó sẽ quay trở lại Đà Lạt. Đó là một ông thầy giáo, ban ngày dạy, buổi tối dạy thêm. Đó cho nên là mà dạy thêm thì muốn dạy thêm được thì phải dạy cái môn nào đó mà có nhiều học sinh. Đó cho nên bố mẹ em định hướng em là 3 môn toán lý hóa đó, mày lựa một môn mày thi vô trường chuyên rồi sau đó mày học đại học sư phạm. Thì trong 3 môn toán lý hóa thì em thấy hóa là dễ nhất. Sorry nếu mà ai ghét hóa, nhưng mà nó dễ là tại vì chỉ cần học thuộc bài là được. Còn toán với lý là học thuộc bài chưa chắc đã làm được. Riêng cái môn toán đó là em học hết tất cả những cái công thức tích phân, nhưng mà em vẫn ngu, em không thể làm được. Hồi em thi đại học là hóa của em 10 điểm, toán của lý của em 9,5 điểm, nhưng mà toán của em có 3,5 điểm thôi. Em rất là ngu toán, em không hiểu tại sao. Thì theo cái mong muốn của bố mẹ thì em ok, em thi vô đại học sư phạm mà em đậu. Nhưng mà giữa năm 2 là em thấy ôi sai rồi. Nhưng mà sai như thế nào thì mình không biết. Nhưng mà chắc chắn là nó không đúng. Cái điều em biết chắc chắn là em sẽ không quay về Đà Lạt em sống. Em sẽ phải ở Sài Gòn. Thì thôi cũng ráng học cho nó có cái gọi là trình độ đại học ra cũng tung tăng với người ta đó. Thì em đi dạy được 2 năm. Thì sau khi em đi dạy thì em xác định được rõ ràng là mình không thể nào ôm 3 cuốn sách giáo khoa này mình nhai trong 60 năm cuộc đời còn lại của mình được. Sai rồi. Nhưng mà thế nào là đúng thì em không biết. Thì lúc đó nhờ Facebook thì em hay viết mấy cái xàm xàm ở trên Facebook, cái mọi người kêu là ê tao thấy mày viết cũng thú vị đó, mày có khiếu viết đó. Thì cũng cái giai đoạn đó là khoảng năm 2008 2009, thì lúc đó cái ngành copywriter nó đang nổi. Thế là em đăng ký em học một lớp copywriter, rồi sau đó em gửi hồ sơ vô những cái công ty quảng cáo, cuối cùng em được nhận em đi làm luôn, trong khi đó em học một cái ngành không hề liên quan gì hết. Thì cũng từ đó rồi thì tới một ngày nó lại gặp lại tương tự, là em cảm thấy em phù hợp với nghề viết, nhưng mà viết quảng cáo nó chưa đúng đối với mình. Vậy thì cái gì đúng? Thì em đi vòng vòng, em đi Thái Lan 1 tháng trời em xài hết tiền luôn. Ra tới sân bay trở về em còn có 2 bạc trong túi thôi. Nhưng mà em có được câu trả lời, đó là mình thích cái gì thì mình thích viết, mình thích phim. Cho nên nó pop up một cái idea là tại sao không phải là viết phim. Thì em về và cái người mà em gặp ngay lập tức là Thắng Vũ. Lúc đó Thắng Vũ thì đang dựng phim Scandal Scandal 1, Bí mật thảm đỏ cho anh Victor. Thì em gặp Thắng Vũ và em nói là em có nhu cầu muốn trở thành biên kịch, anh giúp em làm sao. Thắng Vũ cũng ôm đầu luôn. Thắng Vũ nói tao không học 4 năm trời ở trong đại học thì mới ra được là biên kịch, còn bây giờ mày ở đâu rồi chui ra. Nhưng mà việc đầu tiên là tao sẽ đưa cái cuốn kịch bản Scandal cho mày đọc. Mày coi thử đó có phải là cái thứ mà mày đang muốn viết hay không, tại vì nó hoàn toàn khác những cái thể loại viết khác. Thì khi em đọc cuốn kịch bản Scandal thì nó đây rồi, đúng rồi. Thì sau đó là anh Thắng Vũ có đưa cho em một số cuốn sách. Thì từ đó là mày mò và viết nên cái kịch bản đầu tiên là Mùa viết tình ca của hai anh em. Trời ơi, bộ phim mà là tác phẩm điện ảnh đầu tiên thứ mình có tham gia đọc diễn xuất. Đúng. Bây giờ nhắc đến oh my god. Ok, đấy là cái kịch bản đầu tay à? Kịch bản đầu tay luôn. Thì nó là một cái spec brief, và em đi vòng khắp Sài Gòn này, nó cũng vô tay hết tất cả những cái anh chị ở Sài Gòn này rồi. Thì tất cả mọi người đều nói là nó quá lãng đãng, nó quá thơ mộng, nó quá hiền và rất khó để làm. Nhưng mà cũng nhờ cái cơ duyên đó thì em có cơ hội cộng tác với bên nhà Chánh Phương và bên Gieo One. Tức là giai đoạn đó thì Gieo One họ build một cái studio là Gieo One CMG. Và giai đoạn đó thì em cũng gặp lại anh Lê Thanh Sơn. Thì em vẫn nói với ảnh là em đang đi theo nghề biên kịch,
thì anh hỏi sao mày viết được cái gì rồi đưa đây, thì em đưa cái kịch bản Movie Tình Ca đây. Thì cả hai công ty đó họ đều không sản xuất cái kịch bản đó, nhưng mà cái mà họ mua là họ mua cái khả năng viết kịch bản của mình. Cho nên là em cùng một năm thì em có cơ hội là viết Cho Em Gần Anh Thêm Chút Nữa lẫn Em Chưa 18. Anh Sơn cũng là một người cũng đã loay hoay với lại Bẫy Rồng suốt, chưa có đến phim Em Chưa 18. Có hai điều thì mình rút ra. Thứ nhất là thực ra thì mình nghĩ là môn hóa là một môn thú vị, và thực ra gần với chuyện viết. Tại vì thì mình rút kinh nghiệm bản thân mình là một người học chuyên văn, nhưng mà mình rất là mê hóa. Bởi vì hóa nó có cái sự kiểu bùm chiếu, cái này cái kia chạm vào nhau nó bùm chiếu ra một cái khác. Thì mình nghĩ là việc viết mà cụ thể là biên kịch ấy, mình sẽ có một số cái thành tố cố định, đúng không? Cấu trúc cố định, nhưng mà nó bùm chiếu ra cái gì thì là do phản ứng hóa học đấy. Và cái điều thứ hai nữa là người ta rất là hay, rất là nhiều bạn trẻ nói rằng là tôi muốn viết, tôi muốn viết sách, tôi muốn viết kịch bản phim, nhưng mà cuối cùng cái quan trọng nhất là đâu viết đi, đúng không? Và đôi khi kể cả những cái tác phẩm đầu tiên của mình nó không được sản xuất ngay đâu, đúng không? Nó có thể đẩy lại mãi phía sau này, nhưng phải có một cái trong tay đã. Mình cũng là một người từ trước khi mà xuất bản sách thì mình cũng đi phỏng vấn một người ra sách rồi, xong mình hỏi đầu tiên là phải làm gì hả chị, em muốn xuất bản quá. Đầu tiên là phải có một cuốn sách, chứ còn nếu không có trong tay thì không thể làm gì cả. Nhưng bạn có, thứ nhất là lại có hai câu hỏi. Bạn có thích hẳn, có một cái câu này thì ai cũng khó trả lời hết, trong một loạt những đứa con của mình, đứa con nào mình yêu thích hơn? Trong 6 cái phim Mấy con cũng dễ lắm chị. Nếu mà trong 6 cái phim mà đã ra mắt rồi thì Vô Quy Đại Náo là sản phẩm anh thích nhất. Okay. Nên nó có thể nói là cái sản phẩm Trần Khánh Hoàng nhất. Tại vì Cho Em Gần Anh Thêm Chút Nữa vẫn phải sáng tác ở trên cái một số cái tứ truyện ngắn của Gào. Rồi, đúng rồi. Em Chưa 18 thì là sáng tác chung với lại anh Sơn và anh Charlie. Mặt Trời Con Ở Đâu thì nó là một cái sản phẩm mà nó được đặt hàng ý tưởng từ nhà sản xuất khác. Movie Tình Ca, ok, Movie Tình Ca với Vô Quy Đại Náo mình nói xong. Còn Thiên Linh Cái thì nó cũng là một cái sản phẩm mà mình cứu bồ ở giai đoạn sau. Đấy. Thì so với Movie Tình Ca và Vô Quy Đại Náo thì em thích Vô Quy Đại Náo hơn. Tại vì nó là một cái sự trưởng thành về mặt nghề nghiệp. Em nhận thức được như vậy. Nhưng mà xí nhắc đến Thiên Linh Cái, cái này chính là Hoàng nói với Thùy Minh này. Đấy là viết phim nó vận vào người đấy chị ạ. Tức là viết những cái phim mà nó hơi gọi là gì? Tâm linh à? Thì như nào? Lúc đấy thấy bảo là cái việc quay đúng không? Ở trên set thì có rất là nhiều vấn đề. Tức là những cái người mà nhạy cảm ở trên set thì họ sẽ thấy những cái đúng không? Đang chuẩn bị quay, trời nắng quay ra thì bắt đầu đúng rồi, mưa rông. Thậm chí là giống như chị Đinh Nhung chị kể là chị khi mà quay trong cái set với khi mà Tuấn làm lễ là chị cũng thấy. Thì dĩ nhiên là nó cũng có. Nhưng mà ở góc độ người viết thôi, góc độ biên kịch thôi thì chưa cần nói những cái yếu tố tâm linh có hay là không, nhưng mà khi mà mình mất rất là nhiều thời gian để mà mình ôm những cái năng lượng tiêu cực, mình nhập tâm vô nhân vật. Tại vì phim thriller và đặc biệt là có yếu tố giết người hàng loạt nữa thì muốn mình phải tạo ra sự thật, mà muốn tạo ra sự thật thì mình phải suy nghĩ như họ. Tức là mỗi ngày em phải suy nghĩ coi thử em sẽ dụ cô gái đó như thế nào, em sẽ hiếp cô gái đó như thế nào, em sẽ giết cô gái đó, em sẽ chặt đầu cô gái đó, em sẽ trúng cô gái đó như thế nào. Rồi sau đó ngược lại là nếu mình làm là sỏi, mình chứng kiến những cái điều đó, mình làm sao mình trốn thoát, mình làm sao mình warning mọi người, mình làm sao mình cứu bản thân mình và cứu mọi người đây. Thì đó là một cái hành trình rất là căng thẳng và thật ra nó là năng lượng tiêu cực, nó rất là năng lượng tiêu cực. Cho nên là cái điều quan trọng nhất là mình phải biết là cái ánh sáng cuối đường hầm là gì, tại sao mà mình phải suffer những cái câu chuyện này, cái mục đích để mình kể tất cả những cái thứ tối tăm, những cái thứ máu me, những cái thứ điên loạn này là gì. Thì
tới cuối cùng cái ánh sáng bật ra nó là gia đình, giống như cái em nói hồi nãy. Nó vẫn là cái xương sống để mà mình phải theo. Thì mình muốn nói là những cái người mà khuyết tật, họ bị nhìn thấy như là một cái gánh nặng của xã hội, một cái thứ mà người ta muốn tống khứ đi, nhưng mà thực tế họ đang nắm giữ trái tim của rất là nhiều người xung quanh, và phải trân trọng, phải bảo vệ họ. Và họ sẽ làm cho những người xung quanh tốt hơn. Giống như chính nhờ sỏi mà ông bố do anh Lưu Huỳnh đóng mới trở thành một cái người đàn ông tốt hơn, một người bố tốt hơn. Thì đó là cái ánh sáng cuối đường hầm, mình phải neo nó để mà mình không cảm thấy nó quá khủng khiếp. Chứ cái hành trình mà viết vô chi tiết thật sự là cái sự tưởng tượng nó giống như là mình đang ngồi mình chứng kiến những cái vụ thảm sát đó vậy, thì nó cũng khủng khiếp lắm. Nên là mình cũng hiểu là nếu mà chúng ta chọn một cái đề tài có thể nó đúng không, lâu chắc phải nghĩ, chắc bạn cũng viết nhiều những cái phim tích cực vui vẻ để cho nó đỡ nặng người thế nhỉ? Đúng rồi. Nhưng mà có mật độ không? Tức là bạn có định là bao nhiêu? Thì mình tin là với một người viết thì mình sẽ biết là cái thể loại mình giỏi nhất này, rồi mình sẽ rất là thỏa thuê trong nó, mình nên làm thứ mình giỏi nhất. Đây là cái kinh nghiệm của mình cũng đã làm thử rất là nhiều thứ, nhưng mình vẫn thích nhất là nói chuyện với mọi người. Nên là mình chọn cái mà mình thỏa thuê nhiều nhất. Tuy nhiên mình sẽ có một mật độ nhỏ là thỉnh thoảng mình đẩy mình ra ở một cái chỗ nó hơi phải u tối, nó hơi phải bạn có tìm cách cân những cái yếu tố đó không? Hiện nay thì em thấy là khi nào nó sẵn sàng nó tới thì nó tới thôi. Tức là với lại là sau này thì em cũng đi học một số cái khóa thiền, một số khóa về năng lượng này nọ để mình tự làm sạch bản thân mình. Thì rồi một cái nghề nguy hiểm quá nhỉ. Cũng tìm cách cân bằng. Nhưng mà em cũng sắp tới, có thể là năm sau, nếu mà mọi thứ suôn sẻ thì cũng sẽ có một cái phim teen horror được sản xuất. Thì đó cũng là một cái phim khá là nặng đô, khá là hardcore. Thế cái tính trendy, cái tính thời thượng của gu khán giả thì thế nào? Người viết kịch bản có phải chọn những cái chủ đề mà nó đang hot để mà cái đó là cái khốn khổ. Em nghĩ là cái khốn khổ của làm phim so với lại tất cả những cái thể loại nghệ thuật khác. Tại vì âm nhạc đi, đang có một cái trend gì đó thì ngay lập tức một tuần sau, trễ lắm là 2 tuần sau là anh em Việt Nam có thể bắt trend và có thể ra được những cái sản phẩm tương tự như vậy. Nhưng mà phim thì nó là một cái hành trình 1 năm, ít nhất là 1 năm. Khi mà mình có một cái ý tưởng nào đó, mình viết kịch bản, mình phát triển, rồi sau đó khi mà bấm máy, khi mà ra rạp thì nó tốn ít nhất là 1 năm. Cho nên nếu mà mình kêu là mình bám trend thì lúc nào mình cũng sẽ là người trẻ hơn nhé. Giống như là đang có những cái code hay ở trên mạng, mình bỏ vô trong kịch bản, 1 năm sau là nó đã trở thành những cái thứ rất là lỗi thời rồi. Thành vintage. Đúng rồi, đã thành vintage rồi. Đó. Còn nếu mà mình kêu là mình tạo ra một cái trend nào đó thì nó lại là một cái sự gọi là huyễn hoặc, võ đoán thôi đúng không? Võ đoán. Tại vì em thấy một cái điều quan trọng nhất là dĩ nhiên tất cả những cái studio, những cái nhà sản xuất họ đều có những cái thống kê cho mỗi năm khán giả đang thích thể loại gì, nhưng mà tất cả những cái thứ mà nó trở thành thống kê rồi thì nó chỉ mang tính chất tham khảo thôi, tại vì nó đã là quá khứ rồi. Mình không biết là khán giả sắp tới họ sẽ ăn cái món gì. Cho nên kêu trend là đó là một cái điều mà em không bao giờ em đi theo. Ok. Nhưng khán giả Việt Nam thì chắc là bây giờ viết từng đấy phim và có những phim ăn khách như vậy thì bạn phải đoán được là công thức thành công chứ hả? Không có. Em không luôn. Em chỉ có một cái niềm tin duy nhất là nếu mà em viết ra được một cái kịch bản mà mọi người đều cảm thấy feel good. Keyword của em đó chỉ đơn giản là feel good movie thôi. Nếu mà mọi người đều cảm thấy feel good, mọi người muốn coi nó. Tức là chỉ cần anh em ekip làm một cái phim mà họ tin đó là một cái phim tốt thì em mong nó sẽ là một cái sản phẩm tốt. Khán giả cũng sẽ có cùng cái tần số đón nhận như vậy. Chứ còn kêu là công thức để mà thỏa mãn khán giả thì khó lắm. Quan trọng ở đây khán giả nào nữa. Mỗi cái đối tượng khán giả, cái gu của họ khác nhau nữa. Mà càng suy nghĩ về cái điều đó thì nó lại càng vô một cái bẫy là
có một cái câu mà em nghe là cái điều mà ngu dốt nhất là cái việc mà bạn cố làm thỏa mãn tất cả mọi người. Tại vì rõ ràng là ngay lập tức khi mà muốn cái điều đó là mình đã đánh mất bản thân mình rồi. Cho nên thôi nếu mà mình muốn mang niềm vui tới tất cả mọi người thì nó sẽ dễ hơn. Cái niềm vui đó xuất phát từ cái việc là mình tin mình có một cái sản phẩm tốt, mình truyền cái năng lượng đó cho anh em cùng làm cái phim với mình. Có một cái đề tài nào mà bạn rất muốn viết nhưng mà chưa viết không? Dạ có. Em có một cái ấp ủ là đợt vừa rồi năm ngoái em có đi Điện Biên Phủ. Em đứng trước cái hố bom lớn ơi là lớn ở cái đồi A1 thì em xúc động, tự nhiên em đứng đó cái em khóc luôn. Đó là một cái điều rất là kỳ lạ, chưa bao giờ em đến một cái chỗ tự nhiên em nhìn cái gì mà em khóc á, nhưng mà đúng là em đứng ở cái hố bom đó cái em khóc. Thì em rất là muốn em sẽ có được một cái cơ hội em viết một cái phim về cái trận chiến đó. Ok. Kết lại chương trình ngày hôm nay thì mình thực ra có rất là nhiều các câu hỏi cần hỏi, nhưng đôi khi là chúng ta để dành. Một lời nhắn gửi cho những người viết trẻ. Việc đầu tiên là nếu mà bạn muốn viết gì đó thì bạn cứ viết. Phải viết thì nó mới có tác phẩm được. Cái thứ hai là cái sự lắng nghe và sự hoài nghi. Tại vì khi mà chúng ta làm nghề thì chắc chắn nó sẽ có rất là nhiều cái lời khuyên nó có những cái lời khuyên bổ ích, và ngược lại nó cũng có những cái kinh nghiệm mà nó áp dụng được với người này, nó không áp dụng được với người khác. Cho nên là chúng ta phải lắng nghe với một cái sự hoài nghi để mà chúng ta chọn lọc được cái thứ gì là tốt nhất đối với mình, cái gì là phù hợp nhất đối với mình, cái hướng đi nào là của mình. Thì khi đó mình sẽ tìm kiếm được cái chất riêng, cái phong cách riêng của bản thân mình. Quá hay. 1. Viết ngay. 2. Luôn hoài nghi. Thôi 3 là chúc mừng sinh nhật lại và chúc cho 2 phim của bạn sẽ có được cái phản ứng tích cực của khán giả. Một lần nữa rất là cảm ơn Hoàng đã đến. Cảm ơn tất cả những khán giả của Vietcetera đã theo dõi buổi trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.